Chiến hạm Nga về cảng sau thông tin bị Ukraine phá hủy. Mới đây, một video được đăng lên mạng xã hội cho thấy tàu tuần tra Vasily Pikov thuộc đề án 22160 của Hải quân Nga về cảng Sevastopol ở bán đảo Crimea trong tình trạng nguyên vẹn, trái ngược với thông tin truyền thông phương Tây và Ukraine đưa ra trước đó. Trước đó, tờ Time của Anh dẫn một nguồn tin quân sự Ukraine cho biết tàu tuần tra Vasily Pikov đã bị phá hủy ngoài khơi thành phố Odessa. Một số tờ báo của Ukraine cũng đăng thông tin này. Sau khi xuất hiện video chiến hạm Vasily Pikov về cảng mà không bị tổn hại gì, một số người đã so sánh ảnh chụp con tàu vào ngày 16 tháng 3 và trước ngày 7 tháng 3, nhận định chúng đều cùng loại tàu và Nga không sơn lại số hiệu trên chiến hạm khác cùng lớp.